Xin chào các bạn. Các bạn có từng nghe đến khái niệm ADV hay là Average Daily Volume nhưng chưa rõ nó là gì và tại sao nó lại quan trọng trong giao dịch Forex. Trong video này chúng ta sẽ cùng khám phá ADV là gì, nó nói lên điều gì về tính thanh khoản của thị trường và đặc biệt làm sao để sử dụng ADV để giao dịch hiệu quả hơn. Nếu bạn là người mới thì đây sẽ là video nền tảng cực kỳ hữu ích. Chúng ta hãy cùng bắt đầu ngay nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu ADV là gì. ADV là viết tắt của Average Daily Volume, có nghĩa là khối lượng giao dịch trung bình mỗi ngày. Nói cách khác, nó phản ánh cường độ giao dịch của một cặp tiền tệ trong một khoảng thời gian cụ thể, thường là 30 ngày hoặc là 90 ngày gần nhất. Ví dụ, ADV của sản phẩm Euro Đô la là 1,2 triệu lot trên ngày. Điều này có nghĩa là trung bình mỗi ngày sẽ có 1,2 triệu lot Euro Đô la được giao dịch. ADV càng cao thì thị trường càng sôi động, tính thanh khoản cao, và ADV thấp thì thị trường ít sôi động, có thể trượt giá cao hơn. Vậy một câu hỏi đặt ra đó là tại sao ADV lại quan trọng trong giao dịch Forex? ADV nó không chỉ là con số thống kê mà nó còn giúp trader đánh giá về tính thanh khoản của thị trường, mức độ quan tâm của nhà đầu tư đối với một cặp tiền hay là một cái sản phẩm cụ thể, khả năng vào, thoát lệnh không bị trượt giá. ADV càng cao thì spread càng thấp hơn và giao dịch khớp lệnh mượt hơn, ít bị slippage hơn, đặc biệt là trong phiên London hoặc là New York. Về cách đo ADV ấy, thì bạn có thể tìm hiểu về cái thông số ADV này ở một số nguồn phổ biến. Chẳng hạn bạn có thể lên MyFXBook. Ở đây thì nó có cái phần thống kê khối lượng giao dịch cụ thể. Bạn cũng có thể tìm hiểu trên TradingView. Trên đó thì bạn sử dụng cái chỉ báo volume. Dù là đây nó chỉ là volume proceed từ broker. Tuy nhiên nó cũng là một cái thông số tham khảo hữu ích. Trên nền tảng MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5 ấy thì bạn có thể dùng volume mặc định, tích volume để ước lượng tương đối, hoặc là cũng có thể sử dụng cái chỉ báo volume. Đây là lấy ví dụ các bạn có một cái sản phẩm giao dịch cụ thể như thế này. Các bạn muốn hiện cái tích volume lên để tham khảo cái thông số về volume của sản phẩm thì các bạn chuột phải lên màn hình này. Các bạn chọn vào cái phần volume này. Nó sẽ hiện ra những cái tích volume ở phía dưới đây ạ. Bạn cũng có thể vào trong cái phần Navigator. Bạn tìm đến cái mục volume đây ạ. Và bạn đưa cái chỉ báo volume này ra. Ở đây thì nó có một số những cái thông số như thế này. Tuy nhiên chúng ta sử dụng những cái thông số mặc định cũng được. Đấy, các bạn bấm chọn giúp tôi vào OK. Thì nó sẽ hiện ra một cái phần volume ở phía dưới như thế này. Tôi sẽ ẩn cái tích này đi nhé. Trên các cái nền tảng giao dịch MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là trên TradingView thì khi các bạn hiện cái tích volume này ra ấy, thì đây nó không phải là cái khối lượng giao dịch tính theo lot của cái sản phẩm cụ thể, mà nó là những cái tích biến động của cái sản phẩm trên thị trường mà thôi. Mỗi lần có một cái giao dịch nào đó làm cho sản phẩm nó biến động thì nó sẽ đếm cái số lần biến động đó và nó hiện cái thông số biến động đó trong cái phần này. Chứ không phải là cái khối lượng giao dịch đó là 1 lot hay là 100 lot hay là bao nhiêu lot đâu nhá. Rất là lưu ý là như vậy. Và cũng lưu ý thêm đó là những cái thông số này thì sàn nó thống kê ở những cái giao dịch mà sàn đó quản lý. Thế còn ở những cái sàn khác nữa thì nó cũng sẽ có những cái giao dịch mà sàn đó quản lý. Và bởi vì trên cái thị trường Forex này thì cái thị trường nó không phải là tập trung chỉ giao dịch ở một chỗ, cho nên là trên một sàn cụ thể thì nó chỉ có thể thống kê trên cái sàn đó mà thôi. Thì những cái điều này chúng ta cũng cần phải hiểu được bản chất nó là cái gì nhé. Thì ở đây các bạn cần phải hiểu thực sự bản chất các cái tích volume này nó là cái gì nhé. Mặc dù là cái ADV trên thị trường Forex nó không được tập trung như là trong chứng khoán, tuy nhiên nó vẫn đủ để cho chúng ta một cái bức tranh thanh khoản rõ ràng nhờ dữ liệu từ các broker lớn. Thống kê về ADV của các cái sản phẩm trên thị trường Forex ấy, thì ở đây có thể chỉ ra một số những cái sản phẩm có ADV lớn như thế này. ADV của sản phẩm Euro Đô la luôn dẫn đầu về tính thanh khoản. Chính vì cái việc là cái sản phẩm Euro Đô la này nó dẫn đầu về cái tính thanh khoản hay là về cái khối lượng giao dịch, cho nên các bạn sẽ thấy được là cái sản phẩm Euro Đô la này nó sẽ tuân theo các cái quy luật về mặt thống kê tốt hơn so với những cái sản phẩm khác. Nếu như các bạn có tìm hiểu về các cái mô hình giá, các cái mô hình nến rồi là các cái chiến lược giao dịch thì các bạn cũng sẽ thấy được là cái sản phẩm Euro Đô la này nó sẽ tuân thủ tốt hơn những cái quy luật đó so với những cái sản phẩm khác. Lý do là bởi vì rất là nhiều những cái sản phẩm cái khối lượng giao dịch nó không nhiều, thành ra là có thể nó sẽ có những cái biến động khó lường trước hơn. Xếp thứ hai và thứ ba khi xét theo cái chỉ tiêu ADV này đó là sản phẩm USD GPI và sản phẩm GBP USD.
Những cái cặp này nó không chỉ có split thấp mà còn dễ khớp lệnh, phù hợp với cả scalper lẫn day trader. Ngược lại, những cái cặp sản phẩm exotic hay là những cặp tiền hiếm như là USD TRI, USD ZAR có ADV thấp, nó dễ bị trượt giá mạnh. Các bạn để ý những cái sản phẩm tiền hiếm này thì cũng sẽ thấy được là cái split của nó cao hơn rất là nhiều so với những cái sản phẩm như là Euro Dollar hoặc là USD JPY. Về ứng dụng cụ thể của ADV trong giao dịch ấy, thì chúng ta sẽ quan tâm đến cái ADV này trong cái quá trình chúng ta giao dịch cũng như là lựa chọn những cái phương án giao dịch. Cụ thể đó là khi chọn thời điểm vào lệnh ấy, thì chúng ta sẽ ưu tiên cái giờ có ADV cao như là phiên London hoặc là phiên New York. Khi chọn cặp tiền phù hợp ấy, thì chúng ta cũng ưu tiên lựa chọn những cái sản phẩm có ADV cao như là Euro Dollar, USD JPY. Khi mà nó có ADV cao thì cái split thấp. Và các bạn biết là khi các bạn mua bán ấy, một cái sản phẩm nào đó có cái sự chênh lệch giữa giá mua và giá bán thấp thì rõ ràng là nó cũng sẽ ưu thế hơn. Khi các bạn phân tích sự quan tâm của thị trường thì nếu một cái cặp đột ngột có ADV tăng vọt thì có thể nó đang có tin tức lớn hoặc là dòng tiền đổ vào. Đối với những bạn mới thì những cái thông tin này nó thực sự là hữu ích và các bạn hãy quan tâm đến nó nhiều hơn trong cái quá trình xây dựng chiến lược giao dịch cho mình. Một số lưu ý khi sử dụng ADV. Như phần trước đã nói thì ADV trong Forex không được tập trung như là chứng khoán vì thị trường Forex là phi tập trung. Số liệu volume chỉ mang tính chất tương đối, tùy thuộc vào broker hoặc là nguồn dữ liệu bạn dùng. Hãy luôn so sánh từ nhiều nguồn và kết hợp với các yếu tố kỹ thuật khác như là trendline, price action hay là tin tức để có được những cái chiến lược giao dịch tốt hơn. Tổng kết lại thì cái ADV này nó giúp bạn hiểu được thanh khoản của thị trường, là công cụ hỗ trợ chọn cặp tiền và thời điểm vào lệnh hợp lý và rất là cần thiết cho những người mới bắt đầu giao dịch. Và cái lời tổng kết này cũng là toàn bộ những cái nội dung liên quan đến ADV mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong quá trình tìm hiểu về thông số này cũng như là những cái lĩnh vực khác liên quan đến Forex, có gì thắc mắc các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Tôi xin kết thúc video ở đây. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.